có một có ý cho tụi đi thế này tao sáng bỏ nó lên tao sáng bỏ nó đi tao ít xin đi cũng chỉ tao tập trung bỏ nó cái tôi chỉ cho nó chỉ bỏ khơi chân đá rồi chúng mình có nhận ra rồi để tuần sau có nhận nó rồi ok nè ok á tao thôi chỉ khơi giờ một xíu nó chạy đi có thể bây giờ đi chợ nữa đây là thì xe đón chiếc chào rồi cho technology cho nó rong cơ hết nè giờ có chúng mua nhẹ coin nè thì có scan của nó có pay with Visa thì mình sẽ automatically turn on cho có ha giờ có mua nhẹ coin là chỉ cần chạy lúc nàoแล้วแค่ก็จะก็low close กับจี้ของnóซิกูให้แจ็คเก๋เนี่ยที่จะนอนลูกเอาไงลูกชัวลูกสองลูกเสียที่เป๊ะถึงตาต่อเสียเนี่ยถึงตาต่อเสียต้องรอป้าหน่อยเฉยๆต้องหมูอัดอยู่เนี่ยกับพี่สางกับคนจะชิงชัวเนี่ยใช้หมูอัดอยู่เลยนะmột chế một cái tơ một cái tơ bốc cho món ăn họ cơ tại bây tôi nhớ cho Kuala Lumpur Malaysia nè thì bây giờ tôi ít cho chỉ mắt chính đồng bây giờ muốn chơi nhớ sọc hơi chơi sọc nó nữa nó chơi nhớ kia bốn giờ bây lúc hotel xí thì bây giờ nhớ sọc chơi nó chơi chơi lúc tower nữa this the Kuala Lumpur Tower nó bây nhớ kia học cả lúc tower nữa ok cho kia họ chơi tourist bus là mình đây ô tiền này trong tiền lấy tôm hòn tu tận họ cho tour bus nó chứ tôi say lúc số nó sẽ bút cỡ ồ sai lúa gà trên gà kia là to gà kia to nó right here KL Tower oh right now it's blue should be a different color tôi nhớ nó chỉ nó chỉ ở chị chỉ lử trí chỉ cho thò ngồi chờ tới xin nó tạm một cái chuyện nó mango sting chứ nó trả nó phải tông lỏ á bây giờ chỉ mà chính đồng bơi lù nó sẽ bắt chuyện á có một thầu chỉ có tông được bên nó chỉ biết tông nó chỉ kia lúc này nó sầu đến rồi thằng á biết tao nhớ sầu thì biết nhớ con nó là gì cần cái bắt chuyện á bây giờ tôi cho kia KL Tower bỏ có lấy cái phần tương sơ nha giờ hai lít cha món nó cơn từ nó
Món này Nên mà tại hư chua cha đó. Các chị mang tu tại sao rồi chua một tờ á. Các chị mang vào thiết số tiền đấy á. Thì cái tôi nhớ là nó phải một cái cái sân gió li trong một cái chỗ xe phải tất cả một tổ sản nhiều nữa. Thì phải next stop là Bali, Indonesia. It's 6:30 a.m. On Friday, December 6th. We are leaving Pacific Regency Hotel Suites to Kuala Lumpur airport this morning, going to Bali. It's on your home right now. Batik Air, Terminal 1. Sun Chi thì Sun ở departure nữa. This is 5. This is 5. Mama, bye, mama. Okay, here we are. Counter. That way? Gate GHC. Phải lại tỏ này luôn. Chỉ hết tao một security check thế là lại tới tiết hậu nè. Chicha pe lu ba pe eno da ho. Chicha pe lu ba pe eno. Đầu tỏ tiền. mà số tuổi nói đi có chơi tờ luôn airport tàu lên của nó luôn tàu lên của nó là luôn một cắt tiền trên là trả lấy một cái thì là chạy cá thế nào good driver này có chơi cả không chơi chơi là chỉ xe này chơi hotel này ok thì bây giờ cài okay. Whoa, slippery. Okay, lấp lo từ này nào là check in xe này thì tao không từ nè. Okay, we're in the courtyard, going to our room. Wow, beautiful courtyard. Ơi, tụi nào nã chứ nữa. Nã tí rồi.
แล้วตีไปที่เชียร์เคยอยู่จะห้องนะกันยังหัวเจียกันเนี่ยจอเอาเหรอโอเคโอเคเจ้าเล่นแท้เจ้าเล่นแท้ 621 618 over there on the ground floor. Okay, we chị nhau không là o trầu trầu o. Okay, enter the room. To your left is shower and toilet. Maker, the sink. And closet in here with a safe. That's good. Oh, they have an umbrella for you guys. Yeah. Nào lúc cha lấy đá quay tao rong cơ. Chị không hiểu muốn béo cái này á. Em không chỉ muốn béo cái này đâu nó. Béo cái này. Chỉ bảo chị cơ. Tôi nhớ nói rồi em nó có gì kìa. Anh nói tôi cho paradise rồi đó. Paradise rồi đó. Bên trên chơi paradise tôi cho rồi đó. Em có cũng là tôi cho paradise rồi đó. Tôi cho. Cái chụp ảnh luôn đã, rồi tôi cho lại. Tốt kìa. Nó chạy nó mò nó sụt hả? Nó mò đấy chị à. Nó sói gì đấy chị à. Yeah. Ít luôn xe đúng không? Nó mà chả nó bé mắm nó thái rồi. Xách cặp bò đi mai chưa xách cặp bò cái này mà. Microphone. Không microphone đấy. Thế nó mò ta cho mà lo lo. Chị em lo chưa? Yeah. Thế con nó Một xe à? Rồi một số nhiên trăm million nè. Làm xe một nó Nó sẽ là Chị bọn hiền lên nè. ít tay mỏ chỉ cái tay đại nó. chứ ở đẩy quá, bọn nó mà ở đẩy quá. Mà ta ok cho luôn. Ok. Đi cơ. Tao cho ta. Đã có sân đi cho mà đã. Tao ta. Sân đi. Cái đó nó món là lúc rosto vivo. Món này kia đấy à, của yêu cá nè. Alright. Nó bé là nó mà hậu luôn rồi nè, bé nhà phụ rồi bé cho phụ ta, chế bé là sử dụng chả nữa, chụp bao nữa, lúc đó là ít cháo liền nữa, bây giờ Coca-Cola nó cá mình chỉ dùng Diet Coke. Bây giờ bảo rồi nhau lúc nào ý nhờ xe rồi ta chỉ mà mày rồi bây giờ tự chế bây giờ mỏ lò á
nó là giá nhạc chỉ nó là dân nhà nhất chỉ chung là chỉ chạy cứ là thầy theo trái lá hay chỉ là nó thôi bây giờ thì của nó pork chop the mashed potato Sử dụng gì nhiều nữa. tụi tao nói gì hết tụi tao pork chop hả what did you get pork chop steak tại nó khác tiệt bây giờ thì tôi số mạnh rồi bây giờ tại giờ pork chop with mashed potato mà cắt chót rồi giờ có nhiều số là gì ăn nữa